cái gì rồi? Bài 5. Sự chuyển biến từ xã hội nguyên thủy sang xã hội có giai cấp. Ở bài này, xã hội nguyên thủy bắt đầu thay đổi thành một xã hội khác là xã hội có giai cấp. Xã hội nghĩa là nhiều người hội tụ ở trên một vùng đất. Giai cấp nghĩa là nhóm người cùng phe cùng level. Có giai cấp là có chia phe nha anh chị. Đang yên lành, đang bình đẳng, cộng lông thẳng. Tại sao lại đi chia phe cho lộn xộn vậy ta? Cùng Bin tìm hiểu nha anh chị. Truyền kể rằng vào thời đồ đá đời đầu, khoảng 6.000 năm trước, một ngày như mỗi ngày, người nguyên thủy đang lựa đá để làm công cụ lao động. Bỗng nhiên thấy cục này. Cái cục gì đây hả? Sau khi bỏ hết lớp đá bên ngoài thì thu được cái cục này. Cái cục này dẻo hơn đá, có thể ép mỏng, bẻ cong, kéo dài bóp ngắn. Hay à nha, xí lụm luôn. Về sau, người ta đặt tên cho nó là đồng đỏ, là kim loại đầu tiên được tìm thấy trên trái đất. Thế là loài người đã lên đời 2, thời đồ đồng là lên đời 2 rồi. Bin đổi nickname của loài người cho sang chảnh hơn một chút nha. Từ giờ sẽ gọi là người cổ đại. Kim loại vừa cứng vừa dẻo, dễ tạo hình, bền chắc, dễ xài hơn đồ đá nhiều. Nên người cổ đại bắt đầu chế tạo ra kim loại thành các công cụ lao động thay cho công cụ đồ đá, rồi sáng tạo nhiều vật dụng khác bằng kim loại. Từ đó, người chế tạo đồ kim loại là luyện kim ra đời. Một thời gian sau, khoảng 4.000 năm trước, người cổ đại đã tìm ra sắt, cũng là kim loại. Sắt còn cứng hơn, dễ tạo hình hơn và số lượng nhiều hơn, nên người cổ đại bắt đầu chuyển sang xài đồ sắt. Thế là loài người lên đời 3, thời đồ sắt. Có đồ bằng kim loại xịn hơn, người nguyên thủy dễ săn thú hơn, chặt rừng nhiều hơn, mở rộng mát, tăng thêm đất trồng trọt, chăn nuôi, đá banh, thả diều. Có đồ bằng kim loại xịn hơn, loài người có thể xẻ gỗ, đóng thuyền, xẻ đá, xây nhà đời 3. Sau này người ta xây luôn cái lâu đài cho nó ngầu. Nhờ công cụ xịn hơn, làm được nhiều việc hơn, người cổ đại farm được nhiều đồ ăn hơn, farm được nhiều vật phẩm xịn hơn. Tập trung, đoạn này bắt đầu chia phe nè. Đến đời 3, sản phẩm làm ra ăn không hết, bắt đầu dư thừa nhiều quá. Đống sản phẩm dư thừa này bị mấy ông boss chiếm hết luôn. Mấy ông boss càng ngày càng giàu, càng ngày càng mập, càng có nhiều item Robux, luyện lên level cao hơn hẳn những người khác. Thế là mấy ông boss trở thành giai cấp thống trị, là phe mạnh, ra luật ra lệnh, thuận ta thì sống, nghịch ta thì nằm một đống. Số đông người còn lại thì không có gì, chỉ biết ăn rồi làm, rồi theo lệnh của mấy ông boss, nên trở thành những người nghèo, biến thành giai cấp bị trị. Lên đời và chia phe xong, trở thành xã hội có giai cấp. Hết xã hội nguyên thủy, hết bình đẳng rồi nha. Đời 1 cũng có boss, đời 2, đời 3 cũng có boss. Tại sao boss đời 1 còn ngang level với người thường, mà boss đời 3 lại cao hơn vậy ta? Chắc là do boss đời 3 tu luyện nhiều từ đời 1 lên. Tu luyện nhiều thì hơn những người khác, trở nên mạnh hơn hẳn, thông minh hơn hẳn những người còn lại. Vậy mới có thể điều khiển được
đám đông còn lại làm theo ý mình. Anh chị có thấy hợp lý không? Giờ cùng Bin đi vòng quanh trái đất xem chỗ nào lên đời trước nha. Đầu tiên là châu Á lên đời. Chỗ này người da vàng nhiều, là châu lục của mình đang ở nè. Đời 1, trong video bài 3 thì châu Phi chạy trước. Đến đời 3, châu Á vượt lên trước rồi nha. Tiếp theo là châu Phi lên đời, là chỗ ông da đen me me nha. Đến đời 3, châu Phi tụt xuống thứ 2 rồi. Tiếp theo là châu Âu lên đời. Họ siêu. Chỗ này người da trắng nhiều. Đây là thế giới các câu chuyện cổ tích, phần nhiều các nhân vật chính đều là nữ nha. Tiếp theo là châu Mỹ, bự thứ 2 sau châu Á nha mọi người. Chỗ này hồi xưa người da đỏ nhiều, giờ thì đủ mọi màu da luôn nha. Ở châu Mỹ thì có nước Mỹ, đang là nước mạnh nhất trái đất nha. Tiếp theo là châu Úc, là nhỏ nhất. Chỗ này người da trắng nhiều, chuột túi kangaroo cũng nhiều nha. Giờ quay trở lại Việt Nam, xem người Việt cổ đại sống ra sao nha. Các nhà khoa học đã tìm thấy dấu tích đồ đồng có từ 4.000 năm trước. Như vậy là châu Á đã lên đời 3. Người Việt cổ đại mới lên đời 2 thôi nha. Lúc này người Việt cổ đại chuyển ở từ trên núi xuống ở xung quanh các con sông lớn. Bắt đầu có làng có xóm, ví dụ như xung quanh con sông Hồng ở trên phía Bắc. Có làng Phùng Nguyên, tỉnh Phú Thọ, làng Đồng Đậu, tỉnh Vĩnh Phúc, làng Gò Muôn, tỉnh Phú Thọ. Lúc này là người Việt đã biết luyện kim, chế tạo đồ đồng, chăn nuôi, làm đồ gốm nha. Đặc biệt là bắt đầu biết trồng lúa rồi. Thế là Việt Nam mình ăn cơm hàng ngày tới nay luôn. Vèo, có là hết bài 5 rồi đó nha anh chị. Giờ làm bài tập vèo thêm 1 phút nữa nha. Kim loại đã được phát hiện ra như thế nào? Lúc khai thác đá tìm thấy đồng xong. Đồ kim loại khác gì so với đồ đá? Dẻo hơn, dễ tạo hình hơn. Xong. Kim loại được sử dụng vào cuối thời nguyên thủy để làm gì? Chặt, xẻ, khai hoang, đóng thuyền, xây nhà. Xong. Nguyên nhân nào dẫn đến phân chia giàu nghèo? Quan hệ giữa người và người. Có công cụ kim loại làm ra sản phẩm dư thừa, ông boss hốt hết thành giàu, còn lại là nghèo. Xong. Quan hệ từ bình đẳng thành bất bình đẳng. Xong. Nêu một số nét cơ bản xã hội nguyên thủy lúc tan rã. Có đồ đồng chuyển từ trên núi xuống ở cạnh sông, có làng có xóm. Xong. Cuối thời nguyên thủy, người Việt cổ đại bao gồm những ngành nghề nào? Chăn nuôi, luyện kim, làm đồ gốm, đặc biệt là trồng lúa. Giờ đến phần bài học kinh nghiệm nha. Anh chị thích hay ghét ông boss đời 3? Anh chị thích hay ghét giai cấp bị trị? Nếu được lựa chọn, anh chị làm boss hoặc bị trị, anh chị chọn ai? Tại sao? Bin thì chọn làm ông boss nha. Vì dù muốn hay không muốn, xã hội cũng có boss, đến nay vẫn còn nha. Làm ông boss thì được giàu, được tôn trọng, quá đã. Mà để được nhiều người nghe theo boss
thì boss phải mạnh mẽ, phải giỏi nha. Nếu anh chị cũng muốn làm boss thì anh chị cố gắng lên nha. Và xem thêm video bài 3, video bài 4 để kết hợp bài học, kinh nghiệm nha. Xem 3 lần là thuộc bài nha. Học xong rồi, đi chơi thôi, anh chị